Chiến tranh uy nhiệm, nếu Campuchia nổ súng, ai mới là kẻ giật dây thật sự? Nếu mai này súng nổ ở biên giới Tây Nam, người nổ súng có thể là Campuchia, nhưng kẻ ra lệnh rất có thể lại là Bắc Kinh. Chiến tranh ủy nhiệm không phải điều mới, cường quốc tài trợ, huấn luyện, viện trợ để một nước nhỏ đánh giùm mình và đứng ngoài cuộc chiến. Hiện tại Trung Quốc đang làm gì ở Campuchia? Gửi máy bay không người lái, radar, cố vấn kỹ thuật, thiết lập căn cứ kỹ thuật, mọi thứ đều mang danh nghĩa viện trợ, giúp bạn. Nhưng nếu Campuchia gây xung đột với Việt Nam và Việt Nam buộc phải phản ứng, Bắc Kinh sẽ làm gì? Đổ lỗi cho Việt Nam, can thiệp giữ hòa bình, hay chỉ đơn giản ngồi nhìn mà đạt được mục tiêu kiểm soát khu vực? Cái bẫy ở đây là Việt Nam phải phản ứng, nhưng nếu phản ứng quá mạnh sẽ bị mang tiếng gây hấn, nếu không phản ứng sẽ mất thế chủ động. Bạn nghĩ Việt Nam nên làm gì khi đối đầu không chỉ là một quốc gia, mà là cả bàn tay đằng sau?